Nhà vườn em tiếp tục lên chia sẻ cho mọi người dòng cây hoa mộc hương ta mọi người nhá, mộc ta hoa vàng, một trong những dòng cây có mùi hương rất thơm. Thì toàn bộ cái lô mộc này thì em chia sẻ cho mọi người. Thì cây đang sẵn hoa, hoa thì cực kỳ thơm mọi người nhá. Thì đây là lô mộc thoát thân nhá, mộc thoát thân thì cây có số đo chiều cao là từ 1m8 đến 1m9 một cây. Có cây nó trên 2m mọi người nhá, cây trên 2m. Và chiều dài thoát thân là từ trên 80 cm nhá, trên 80 cm. Đây như mọi người thể quan sát này, rất nhiều hoa, rất đẹp mọi người nhá. Thì cái dòng này thì mọi người trồng 2-3 cây để chơi Tết rất thơm luôn mọi người nhá. Và giá nhà vườn em chia sẻ cho mọi người thì bên em bán với giá là 90.000 một cây nhá, 90.000 một cây. Khi mọi người mua 2 cây trở lên thì nhà vườn em sẽ miễn ship nhá. Và bên em giao hàng toàn quốc, ship hàng toàn quốc cho mọi người. Và số điện thoại liên hệ đặt hàng là 0961 201 896. Dạ vâng, em xin chào mọi người.